Ở xưởng chế tác gốm này, hình tượng rồng, phượng, kỳ lân là những hoa văn ước lệ xuất hiện khá nhiều trong các sản phẩm theo các tích xưa. Ngư lông hí thủy, song long chầu nguyệt, cá hóa long, độc long, long phụng hòa minh. Trên gốm biên họa thì nó thể hiện rất nhiều cái tuồng, cái tích. Thí dụ như rồng ẩn mây, rồng hí thủy có nghĩa là rồng nó phun nước. Và rồng song long có nghĩa hai con rồng chầu nguyệt. Mình mê và mình đang làm nhất là về rồng thời Lê Sơ. Mình cảm nhận con rồng nó đẹp hơn và nó có sức mạnh hơn, chứ là nó hiền hòa. Một đặc trưng của hình tượng rồng trên gốm biên họa là biến thể rồng lá. Họa tiết trang trí và phần nền được hai màu men xanh đồng và trắng ta phối lại một cách hài hòa và trầm lặng. Bình hút lọc song long trên châu là một trong những cái bình mà bán chạy của công ty gốm biên họa. Thì nó kết hợp giữa men xanh rồng trổ bông, rồi kết hợp giữa cái đường khắc chìm của gốm biên họa, nó tạo nên một cái sản phẩm rất là đặc biệt. Triển lãm Long Vân Khánh Hội tại Bảo tàng Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh nhân dịp đầu năm con rồng. Hình tượng rồng trên 100 hiện vật trưng bày thể hiện nét đặc trưng riêng mỗi triều đại, nhưng vẫn mang những giá trị văn hóa chung. Hình tượng rồng trong văn hóa Việt Nam tượng trưng cho cội nguồn của dân tộc, sức mạnh của siêu nhiên, tượng trưng cho vương quyền và sự may mắn, hạnh phúc. Với tích cá hoa long mang ý nghĩa để trở thành rồng, cá chép phải vượt qua các thử thách với bản lĩnh kiên cường và biểu trưng cho sự thành công may mắn trong thi cử. Ngày xưa dường như họ đã tập trung hết tất cả những cái tinh túy của các con vật khác để nhập vào cái con rồng này. Cho nên thường con rồng nó sẽ bao gồm cả 9 con vật khác, ví dụ như là đầu là hình con nai, mắt con trâu, mắt con tôm, tay con này con kia vân vân, thì nó sẽ gom lại mình con rắn, vảy cá, rồi chân cọp, thì tất cả những cái tinh túy của con vật khác nó được tích hợp vô. Hình tượng rồng trong văn hóa Việt Nam thể hiện sự nối kết giữa con người và thiên nhiên, tôn vinh lòng tự hào của người Việt Nam, thể hiện khát vọng dân tộc mạnh mẽ.